Đây em sửa rồi nha. Đây nhìn nè. Nó quần em tơi tả luôn rồi, thấy không? Dạ, hàng đã cho chuẩn đét luôn rồi, thấy không? Tiếp này mới dặn lớn lên nè. Ủa. Đó, đã chưa? Dặn nhỏ lại. Tiếp. Quá ngon. Máy quậy quá anh Ngọc ơi.